phát triển. Cho tới khi sự xâm chiếm xảy ra. Trầm tích nước thải và nhiệt độ cao là kẻ thù của san hô. Một trận chiến diễn ra. Nhưng ở nhiều nơi trận chiến đã kết thúc. Khi san hô đang hình thành dải duyên hải Caribe, những tác động từ sâu trong lòng đất đã đẩy các núi lửa của Seeker lên độ cao 3.800 mét. Những đám mây trên bầu trời Caribe trút mưa xuống, tạo ra các khu rừng tươi tốt bị che phủ trong sương mù. Không chỗ nào bị xâm chiếm địa Israel, dứa dại tranh chỗ với nhau. Với chim ruồi, nguồn mật, hoa mời gọi cũng có thể gây ra một trận chiến. Dù còn rất nhiều ở xung quanh, vào buổi chiều tối mây tìm chỗ trú trong các chỗ trũng. Các đỉnh núi tỏa sáng vàng rực. Đó là lúc những tia nắng cuối cùng bắt gặp loài chim thiêng của rừng mây mù. Chim đuôi seo sặc sỡ là loài chim huyền thoại của vùng Trung Mỹ. Các tu sĩ Maya và Asus nhổ lông vũ của chúng để cài lên mũ, rồi thả chúng bay đi. Chỉ con đực mới có lông vũ phủ lên đuôi. Nhưng nó chia sẻ việc chăm con với con cái. May mắn thay những chiếc lông rất mềm dẻo. Ở đây tại Trung Mỹ, chim đuôi seo là hiện thân cho sự mong manh của rừng. Mây mù chim đuôi seo cần gỗ mềm của cây chết để xây tổ. Và thức ăn cho chim non và chim trưởng thành chỉ được lấy từ loài nguyệt quế. Không có loài cây này không có chim đuôi seo. Nước do mây mang đến sẽ tìm đường trở về biển. Một lượng nhỏ ta có thể nhìn thấy, phần lớn biến mất dưới lòng đất dọc đường đi. Bán đảo Dugan của Mexico vốn là một dạng san hô khổng lồ, được bao phủ bởi thảm thực vật dày và bị chọc thủng nhiều lỗ. Nơi từng là bề mặt của dạng san hô, giờ cao hơn mực nước biển hàng mét. Kết quả là những cái hang này bị rễ cây chọc thủng để tìm nguồn nước bên dưới. Các hố tự nhiên này, sen như cách gọi của người Mexico, là nơi cư ngụ của dơi móng ngựa. Lối vào hang được chim mốt canh gác. Nhưng chúng không thực sự canh gác, chúng chỉ đang giết chết thời gian, theo nghĩa đen trong mùa giao phối.
Không hề rõ tại sao chúng đong đưa đuôi. Nhưng có vẻ điều đó giúp thu hút bạn tình. Thế giới ngầm của Yupan bị những cơn mưa của kỳ băng hà cuối cùng gột rửa, giờ đây nó lại chìm dưới nước một lần nữa. Ngay gần lối vào là những tạo hình bằng đá tuyệt đẹp, những tảng đá có sự sống, lớn lên với sự trợ giúp của vi khuẩn. Geronimo Lyther và Leonil Weissives là những nhà cổ sinh vật học. Họ biết hệ thống hang động này dẫn ra biển, nhưng có nhiều cửa ra. Họ biết các hang động đạt tới độ sâu 70 mét, nhưng dài hàng ngàn km, hầu hết chưa được khám phá. Rất dễ bị lạc trong các khe nứt. Nhưng những nhà thám hiểm trước đó đã bắt gặp một bộ xương đáng chú ý. Đó là bộ xương của một con lười khổng lồ, một sinh vật đã chết cách đây 10.000 năm. Có lẽ nó bị một con hổ răng kiếm phục kích. Có thể nó bị ngã, hoặc có thể nó chết vì tuổi già. Dựa vào xương đùi, họ có thể nói nó dài tới 3 mét. Đã đến lúc rời đi. Môi trường xung quanh đang thay đổi. Các tảng đá đang bị bao phủ bởi một lớp vi khuẩn mỏng. Có rác thải xung quanh. Đó là một cửa xả thải. Lối vào của hố Xenot được rừng rậm vây quanh. Lối ra của nó bên cạnh vô số khách sạn. Hầu như không tìm thấy san hô trong dòng nước đục. Họa sĩ người Anh Jackson Taylor đã hạ thủy 450 tác phẩm điêu khắc bê tông ở đây. Ý tưởng của ông là kéo các du khách lặn biển ra xa, các rạn san hô và quan sát xem điều gì sẽ xảy đến với các bức tượng theo thời gian. Ông đã tạo ra một đoàn diễu hành của các xác sống. Tảo đã bám lên chúng, chứ không phải san hô. Một dấu hiệu cho thấy nước thải chưa qua xử lý đang rò rỉ từ các khách sạn vào các hố tự nhiên Xenot và biển. Ở phía bên rạn san hô điều đó đã trở nên rõ ràng. Những khung xương của san hô chết phình ra do tảo chỉ chừa lại rất ít cho các dạng sống khác. Đám san hô này vẫn đang giành lấy sự sống. Với sự trợ giúp của cá mó, khi chúng bứt tảo khỏi rạn san hô, điều đó đem lại đôi chút dễ chịu. Nếu không có gì thay đổi, tảo và bùn sẽ lấn át. Để
tìm những dạng san hô Caribe chưa bị tác động, còn vẹn nguyên, bạn phải đi xa khỏi tầm ảnh hưởng của con người. Nơi đây những loài san hô điển hình, như loài san hô Elhorn này đang phát triển mạnh, cùng với san hô Witt. Chúng cung cấp lớp vỏ bọc hoàn hảo cho những đàn cá Grand săn tìm thức ăn. Nhưng đó chỉ là vẻ bề ngoài. Những dạng san hô này không thoát khỏi tác động của hiệu ứng nhà kính. Ở nhiều nơi san hô bị tẩy trắng và chết, hậu quả của nhiệt độ cao. Nhưng ít nhất thì nếu không chịu tác động của ô nhiễm, chúng có cơ hội tốt hơn trở thành thành lũy cuối cùng của những báu vật dưới nước vùng Caribe. Nhiều loài sinh vật nhỏ có tính đặc thù cao, không thể sống sót được ở đâu khác ngoài dạng san hô chưa bị tác động. Nhưng có một cách để hiểu hơn về các loài san hô. Cần dùng ánh sáng xanh để hé lộ với loài người một trong những bí mật của chúng. Khả năng kỳ diệu của chúng có thể phát sáng. San hô không ngừng lớn lên, nhưng ta chỉ có thể quan sát điều đó vào ban đêm bằng cách dùng ánh sáng xanh nhân tạo. Ánh sáng này được nhiều loài san hô phản chiếu lại bằng những màu sắc chói lọi. Một chiếc mặt nạ màu vàng làm tăng hiệu quả cho thợ lặn. Các nhà khoa học tình cờ phát hiện thấy nhiều loài sinh vật biển khác phát quang, tôm rồng cỏ chân ngỗng và thậm chí là một số loài cá. Chúng cũng có bộ lọc sắc vàng trong mắt, nên có thể nhìn thấy ánh sáng huỳnh quang. Động vật phát sáng có lẽ dùng nó để giao tiếp với nhau, để tìm ra bạn đời hay con mồi tiềm năng mà không bị những kẻ săn mồi phát hiện. Trừ khi kẻ săn mồi cũng có bộ lọc sắc vàng. Có lẽ san hô phát quang để chống lại các tia UV độc hại. Dù câu trả lời là gì, đây vẫn là một trong những bí ẩn lớn của thế giới dưới mặt nước. Dạng san hô phát sáng ánh sáng xanh dịu, sắc huỳnh quang của sự sống. Những chóp nhọn đang lớn lên của san hô Elhorn lập lòe đỏ rực. Nhưng một vài quần thể lại có những đốm đen. Oryx ở đây đã chết. Các đốm đen đang lan rộng. Giống như trên đất liền, những cái xác được sâu bọ xử lý. Trong rừng mây mù chưa bị tổn hại, phía trên các dạng san hô, mánh lưới không phải là điều nổi bật, mà hòa lẫn vào môi trường. Điều đó đúng với con mồi và cả những kẻ săn mồi giống như bọ ngựa. Hay ếch cây đầu gai. Chúng chắc chắn xứng đáng với danh tiếng của mình. Con ếch bò lên các thân cây và cành cây của rừng mây mù để tìm các vũng nước nhỏ và đẻ trứng vào đó. Chỉ có vài loài cây cong quẹo có thể cho chúng thứ chúng cần tìm.
Ở các trạc cây này chẳng có gì để ăn, nên con cái sẽ leo lên. Nhiều lần trong suốt tháng nòng nọc con đang lớn, bỏ lại những quả trứng chưa được thụ tinh làm thức ăn cho chúng. Sau đó chúng sẽ phải tự sinh tồn. Đốt nương làm rẫy và phá rừng đã tàn phá nghiêm trọng nhiều vùng ở Trung Mỹ. Các dự án xây dựng quy mô lớn cũng làm điều tương tự. Kênh đào Panama chưa khi nào ngừng mở rộng. Con kênh đào dài 80 km nối vịnh Mexico với Thái Bình Dương chưa bao giờ đủ lớn. Tàu lớn hơn gần Âu, tàu rộng hơn và con kênh sâu hơn, được nạo vét từ rừng mưa của Panama. Khi những cơn mưa rào nhiệt đới xuất hiện, chúng cuốn trôi đất yếu khỏi những ngọn đồi chọc. Sau vòng vài giờ đồng hồ, dòng nước trong vắt như pha lê biến thành bùn sệt. Dọc theo các bờ biển, các chất cặn lắng đổ vào biển và lên trên các rạn san hô. Hàng triệu hạt bùn và cát phủ lên trên san hô và môi trường xung quanh chúng. Kỳ lạ thay các sinh vật, ngay cả san hô không hoàn toàn vô vọng. Chúng sẽ tự bảo vệ mình khỏi bị ngạt thở. Các xúc tu và miệng tìm công việc mới, chúng bơm chúng quạt chúng nhả ra hàng lớp chất nhầy. Thứ này sẽ bám vào trầm tích và mang chúng đi xa. Tất cả các polyp cùng tham gia trận chiến. Chẳng mấy chốc quần thể sẽ lại sạch bóng. Tuy nhiên, nếu cặn lắng tiếp tục xuất hiện và khối lượng quá lớn, những biện pháp phòng vệ tốt nhất sẽ không còn tác dụng. Polyp chết ngạt bỏ lại khung xương trống. Rạn san hô ngừng phát triển và chết. Đó là sự kết thúc của một quá trình đã kéo dài hàng trăm ngàn năm và tạo nên những cấu trúc dày hàng trăm mét. Được nén bởi các mảng kiến tạo lộ ra khi mực nước hạ xuống. Những loài san hô mỏng manh, rốt cục, trở thành vật liệu xây dựng cho toàn bộ hòn đảo. Đến lượt mình hòn đảo bị rừng mưa dày đặc che phủ. Có một cách để quay trở về quá khứ. Hai nhà sinh vật học đến từ Đại học Quốc gia Mexico đã tìm thấy một cánh cửa dẫn về quá khứ trên hòn đảo Jumeirah. Nó được che giấu với tất cả, ngoại trừ đôi mắt tin tưởng nhất. Ngay cả với những nhà khoa học giàu kinh nghiệm, các đường ngầm dưới nước mang đến một cái nhìn cận cảnh
Kỳ diệu về nguồn gốc của hòn đảo. Lối vào được tạo nên từ các bức tường ken, dày vỏ chai và mảnh vụn san hô. Một bộ xương san hô trở thành nơi móc dây cứu sinh. Ở đây rất dễ bị lạc. Ở độ sâu 15 mét nước tỏa ánh sáng mờ ảo. Đó là nước ngọt có lẫn nước biển, ngấm vào qua lớp đá vôi xốp. Tiếp đó cảnh vật trở nên rõ ràng, và một nhà thờ đá khổng lồ, trung tâm của đảo hiện ra. Nhũ đá buông xuống từ trần hang. Có thể hang động này từng tiếp xúc với không khí. Vào kỳ băng hà cuối cùng, hang động này nằm trên mực nước biển. Tiếp tục tìm kiếm sự sống đã bị tách biệt kể từ đó. Loài tôm này được tìm thấy ở biển, trong một phiên bản sặc sỡ. Hơn 10.000 năm trong bóng tối đã khiến da của nó bị mất màu và mắt dần dần mất tác dụng. Nó không có mái nhà nào khác ngoài hang động đá vôi này. Rất lâu sau khi chết san hô, tạo ra một nơi cư trú cho rất nhiều loài sinh vật khác, miễn là chúng có thời gian để phát triển trước. Sóng biển KGB đập và nghiền các dạn san hô đã hóa đá. Đá bị đập thành những mảnh bụi, và những mảnh bụi trở thành tháp. Những bãi biển cát trắng của KGB thực chất là san hô bị tẩy trắng và nghiền nát. Bên trên và bên dưới mặt nước. Cá mó cũng giúp ích ở đây. Để lấy được phần thịt mềm của con nhím biển, trước tiên chúng phải đập vỡ khung xương bằng đá phấn của nó. Các mảnh vỡ được nghiền nát trong dạ dày của con cá, trở thành cát và được tống ra ngoài. Kết quả là một sa mạc cát được hình thành. Để sống ở đây, bạn phải có chính sách đối phó với những kẻ săn mồi. Với một số loài đó là ngụy trang. Đáy biển đầy cát có một cuộc sống kín đáo và cảnh giác. Có rất nhiều loài cá lùng sục bề mặt, một số chủ động. Số khác ăn theo. Thứ được cá đối dùng râu đào lên có thể bị cá nắp hòm. Cá rô và cá dao cạo tranh nhau giành lấy. Cá heo cũng biết về sự sống vô hình bên dưới đáy biển. Cá hàm đầu vàng, lươn biển và cá dao cạo ẩn mình chỉ trong nháy mắt. Đột nhiên cát được quét sạch. Cá heo biết chính xác điều cần phải làm trước tiên.
Chúng dùng sóng siêu âm để định vị những kẻ chạy trốn, rồi quấy cát để xua chúng trôi ra. Các san hô cũng tạo ra một nơi cư ngụ trên đất liền, chẳng bao lâu sau được thảm thực vật dày che phủ. Bàng biển là một trong số những loài tiên phong. Nhưng loài này có mặt trên xác tàu đắm bằng cách nào? Giống như hầu hết các loài cây trong rừng nhiệt đới, chúng cần chút trợ giúp. Những con khỉ hú đen này đang chăm sóc con của chúng và rất thư thái. Trái bàng biển rất nặng, nhưng nó giàu dinh dưỡng cho lũ khỉ con. Những con khỉ cái dẫn đầu khỉ được theo sau. Các bà mẹ dành nhiều thời gian nhai và tiêu hóa loại quả nhiều xơ này khi cho con bú. Và rồi hạt được vứt đi. Bàng biển sẽ mọc ở hầu như bất cứ đâu. Lũ khỉ cũng thả chúng dọc các bãi biển. Thậm chí trong các lạch nước. Bị sóng to sóng nhỏ vùi dập, những hạt giống này có thể xâm chiếm những vùng lãnh thổ mới. Cư trú ở một nơi cao hơn, tại các cao nguyên được rừng che phủ bên trên duyên hải, Songrica là một vài trong số những con cuối cùng của vùng Trung Mỹ, vẹt xanh Macao. Giống như chim đuôi sao, chúng sống dựa vào một loài cây đặc biệt, cây đậu tông ca. Đây là một tiểu cộng sinh. Nhờ vẹt ma kho, loài cây này có thể xâm chiếm những lãnh thổ mới. Đã đến giờ ăn trưa. Và một thách thức xuất hiện. Nhưng vẹt sẽ không phải là vẹt nếu nó không thể tìm ra cách giải quyết. Thành công có thể dẫn đến sự ghen tị. Hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, chín, 10, 10, 23, 14, 15, 16, 17, 78 quả bàng được truyền mỏ. Nhưng đây là mùa giao phối. Và một con đực muốn tìm đúng bạn tình của nó. Thua cuộc chẳng bao giờ vui. Một vài thứ có thể chia sẻ. Nhưng một số không bao giờ thấy thỏa mãn. Đột nhiên. Và đó là cách loài vẹt xanh nâu giúp loài cây bàng núi. Ở vùng nhiệt đới tại nơi thiên nhiên bị tàn phá,
Nó không bao giờ biến mất quá lâu. Một trong những loài cây lấp chỗ trống là dương sỉ. Những loài cây tiên phong như thế đặt nền móng cho một khu rừng mới. Nhưng dương sỉ cũng là thức ăn. Một quần thể kiến cắt lá liên tục bứt lá cây. Tầm ma là một loài tiên phong khác trong những dải rừng bị tàn phá. Nhưng loài này được an toàn khỏi những kẻ săn mồi. Nó có một minh hùng mạnh. Tầm ma liên tục đẩy những mẩu thức ăn nhỏ ra khỏi những cây mấu trên lá. Những mẩu thức ăn này sẽ được những con kiến dài 2 mm mang đi để làm thức ăn cho bản thân và ấu trùng của chúng. Chúng sống trong hốc nhỏ trên cây tầm ma. Nhưng chúng không nhận thức ăn miễn phí. Một con kiến cắt lá xâm phạm lãnh thổ của chúng để lấy trộm một lá cây tầm ma. Có vẻ là một trận chiến không cân sức, nhưng những con kiến nhỏ bé rất nhanh nhẹn, hung hăng và có độc. Chúng còn có lợi thế về lực lượng. Một kẻ xâm phạm có lẽ khó tống khứ hơn. Một con lười ba ngón thấy lá và hoa của cây tầm ma có sự hấp dẫn khó cưỡng. Vì thế nó mặc kệ cho những con kiến Attica cắn. Cây tầm ma có thể là đực hoặc cái. Con lười thích cây cái hơn vì nó có hạt và vỏ hạt. Có thể khiến Lux không nhận ra. Chim và lười cũng đang giúp cây tầm ma. Sau khi ăn no, đã đến lúc nó phải đi vệ sinh. Muốn vậy nó phải xuống đất. Dù việc đó có thể khiến nó dễ trở thành mồi cho một con báo đốm. Nó sẽ bỏ lại đằng sau một cái hố nông được bới gọn gàng chứa đầy phân. Một sự kết hợp lý tưởng của hạt cây tầm ma và phân bón. Chỗ này có thể sẽ có một cây mới. Canh đào Panama là một bài học trực quan về khả năng tái tạo của tự nhiên. Một thế kỷ sau khi bị đốn hạ, rừng rậm đã trở lại. Chỉ chưa đầy một thế kỷ, loài sum sống bám và cây rễ mạnh đã chiếm đóng nơi này. Động vật có vú chuyển tới giúp phân tán hạt giống. Khỉ mũ trắng, thú ăn kiến lùn và một loài tiêu phong tiêu biểu khác. Những động vật ăn tạp, ăn bất cứ thứ gì kiếm được. Những nhà tiên phong tiêu biểu. Suốt thế kỷ qua, nhờ sự giúp đỡ của chúng, phần lớn sinh khối đã quay trở lại. Chỉ có một vấn đề, quá ít sự đa dạng. Những khu rừng tươi tốt này dễ làm ta nhầm lẫn. Phải mất hàng nghìn năm để nó lấy lại sự đa dạng từng có trước. Khi bị phát quang, thậm chí như vậy nó cũng sẽ không giống hệt như trước.
Tiến hóa không bao giờ đi 2 lần trên cùng một con đường. Canh đào cần một nguồn cung ổn định với hàng triệu lít nước mỗi ngày để lấp đầy các âu nước. Việc đó chỉ thực hiện được nếu dần tồn tại để trữ và xả nước. Khu rừng không bao giờ ngủ loài ca ca, chỉ thức dậy để hoạt động vào lúc chật tối. Nó đào hạt giống lên rồi tha chúng đi. Nó giấu chúng và rồi bỏ quên. Giống loài nhím lông tân thế giới này. Con này vẫn đang tìm hiểu về môi trường xung quanh. Nó bị kiến cắn khi xâm phạm lãnh thổ của chúng. Nó phải thử những loại quả khác nhau. Một số có vị ngon hơn số khác. Giống như canh đào, tự nhiên dọc hai bên bờ của nó chưa bao giờ hoàn toàn xong việc. Không có trạng thái ổn định cho loài san hô gần bờ, cũng như xa bờ. Sau vài năm một con tàu đắm xuất hiện những cái bướu lạ. Đây là san hô não. Chúng là những cư dân sớm nhất và cứng cáp nhất, và may mắn là chúng tự sinh sản vô tính. Nhưng như nhiều loài vật khác, để thích nghi tiến hóa cho tương lai, chúng cần giao hợp. San hô não là loài san hô Caribe duy nhất làm điều đó vào ban ngày. Nó phóng trứng vào mê cung rãnh của mình. Những quả trứng ngon lành có kích thước vừa miệng. Giàu protein là thứ mà hàng tá cá bướm đang chờ đợi. Đột nhiên bữa tiệc ăn uống điên cuồng kết thúc. Có vẻ như san hô não trò chuyện với nhau. Một số phóng ra vài quả trứng vừa đủ để thu hút lũ cá. Khi việc này đang diễn ra, thì những người bạn san hô não của chúng bắt đầu đẻ, trứng không bị quấy rầy. Những kẻ săn mồi lao từ quần thể này sang quần thể khác luôn đến chậm một bước, bằng cách đó đủ số lượng trứng đến được vùng nước trống. Khi đêm xuống mọi việc kết thúc, cá bướm phải đi ngủ với cái bụng đói meo. Cùng lúc đó, những cư dân khác trong rạn san hô, như nhím biển hay cá loa kèn, cũng làm chậm quá trình trao đổi chất và tìm một cái hang nhỏ để qua đêm. Giờ là lúc loài giáp xác hoạt động. Một số ngay lập tức trở thành món tráng miệng cho bạch tuộc. Động vật da gai như sao biển đuôi rắn bắt đầu thức giấc dưới sự chở che của bóng đêm. Cá chỉnh đốm Mori tấn công khi con mồi của chúng đang ngủ.
San hô đang vươn các xúc tu để bắt phù du, như chúng vẫn làm mỗi tối. Mọi thứ trông có vẻ bình thường. Nhưng bây giờ là đầu tháng 10 ngay sau kỳ trăng tròn. Một đêm rất đặc biệt đối với các rạn san hô Caribe. Không ai biết chúng làm cách nào. Nhưng tất cả các cá thể của loài san hô phóng giao tử tế bào mầm vào cùng một thời điểm, trên một khu vực có diện tích vài km vuông. Hàng đêm trong suốt một tuần, những loài san hô mới tham gia. Đó là một trong những bí ẩn lớn của thế giới dưới mặt nước. Hàng tỷ trứng và tinh trùng ghen đặc trong nước, với một sứ mệnh tìm và thụ tinh cho nhau, tìm một nơi để cư ngụ trong giai đoạn ấu trùng và phát triển thành một quần thể mới. Sự tiến hóa biến điều này thành một hoạt động về đêm, khi hầu hết các loài đang ngủ, chỉ có ít kẻ săn mồi lùng sục vùng nước trống. Việc đẻ trứng đồng loạt dẫn đến một hiện tượng khác. Một số loài sâu biển chui ra từ các khe nứt trong rạn san hô và bơi vào vùng nước trống. Đó là nơi chúng phóng trứng. Và tinh trùng một cách dữ dội. Cuộc truy hoan dưới nước của vùng Caribe đạt đến cao trào. Bình minh lên, nước bốc hơi từ, mặt biển tụ lại thành mây che phủ đất liền.